Máy chà nhám tùng 6 tấc trang găng được nhập khẩu và phân phối trực tiếp của công ty Đại Phúc Vinh. Đây là màn hình điều khiển chính của máy, màn hình cảm ứng. Đây là một số sản phẩm máy là trà ra. Đây là một số sản phẩm chưa trà.